Video gây rợn sống lưng sau đây được ghi lại đâu đó ở Việt Nam, nhưng kênh không rõ nguồn gốc nó đến từ đâu. Chỉ biết rằng người trong cuộc đang sống bên trong một khu trọ không được tiết lộ. Anh ta nói không rõ nguyên nhân vì sao, nhưng anh luôn thức giấc tầm khoảng hơn 3 giờ sáng và cảm giác khi ấy rất lạ, giống như đang có người theo dõi mình vậy. Nhiều lần điều đó xảy ra, nên vào một đêm khi anh giật mình thức giấc, anh ta đã quay lại khung cảnh xung quanh trong phòng trọ của mình. Không có điều gì lạ xảy ra, khung cảnh xung quanh chỉ là những vật dụng đồ đạc của anh ta. Cho đến vài ngày sau, khi trời vừa sáng, anh ta đã chụp lại một hình ảnh ngẫu nhiên trong phòng, thì bạn sẽ khó có thể nhìn thấy thứ ghê rợn kia, vì trời khi đó vẫn chưa sáng hẳn. Cho đến khi mình tăng độ sáng thêm cho bức ảnh này, bạn sẽ nhận ra khuôn mặt tái xanh đang nhoẻn miệng cười, nhìn thẳng về hướng người thanh niên như thế. Hiện tại hình ảnh gây rợn sống lưng này vẫn đang được lan truyền trên các nền tảng, nhưng kênh không rõ nó bắt nguồn từ đâu. Bạn nào có thông tin hay nguồn gốc về bức ảnh gây xôn xao này, hãy chia sẻ nó dưới phần bình luận để mọi người cùng biết nhé. Một người đàn ông người Pakistan có tên là Abdullah đã không may phải đối diện với những điều huyền bí đáng lo ngại ngay bên trong ngôi nhà của mình. Anh ta cho biết vài tháng này đã xảy ra vô số những điều kỳ lạ không thể giải thích, và sự kiện gần đây nhất là vào một đêm khuya khi anh đang say giấc trên giường, anh đã giật mình tỉnh giấc bởi những tiếng động lớn này. Kौन? अब्बा, अपना नाम बताओ पहले मुझे। अपना नाम। मेरा नाम अब्दुल्ला, अपना नाम बताओ। तुम्हारा? अब्दुल्ला मैं हूं, तुम नहीं हो। नहीं खोलना मैंने। ओके, मुझे आयतुल कुर्सी आती है, मैं आयतुल कुर्सी पढ़ना स्टार्ट कर दूंगा। निकल जाओ यहां से। आओ अंदर आओ, आओ आओ अंदर, अब जो भी हो। मगर मेरी एक बात याद रखना, जहां से भी तुमने जो भी करना तुम। Rõ ràng đang có một ai đó ở bên kia cánh cửa, như muốn cầu xin Abdullah cho vào phòng. Một ai đó đã tự nhận mình là Abdullah. Riêng cá nhân Abdullah tin rằng đó có thể là một thứ đen tối chuyên bắt chước người khác để cố gắng chiếm quyền kiểm soát người khác. Và điều kỳ lạ bạn có thể thấy ở đây, khi Abdullah mở cửa ra, dường như thật sự đã có thứ gì đó đi vào phòng của anh ta, bởi không lâu sau đó, một tấm ảnh treo tường đột ngột rơi xuống sàn như thế. Khi biết đến trường hợp của Abdullah, nó khiến mình liên tưởng đến những trường hợp ở Việt Nam, người ta gọi là người hợp vía. Nhưng với nhiều người thì video của anh ta không khác gì một trò đùa. Biết được điều đó nên anh ta đã phát trực tiếp để họ có thể thấy được những gì đang xảy ra đều là sự thật. And I thought I should just come live because some people just don't believe this thing. I've heard some knocking. Nhưng không may, không có điều gì xảy ra cả. Cho đến vài tuần sau, những điều kỳ lạ đáng lo ngại đó lại xảy ra. Abdullah lại có cuộc chạm trán với cái thứ bắt chước kia. لا لا إله إلا هو الحكيم لا تأخذه سنة ولا نوم لا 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 هو في السماوات وما في الأرض ولا يشفعون له ولا يعلمون ما ها بين أيديهم ما خلفهم ولا يحيطون به إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
तुम्हें ये क्या क्या है? तुम्हें भूख लगी यार, खाना खाओ, मेरे पीछे तंग मत करो। मैंने नहीं खोलना इसे। निकल। Ở video này, người ta có thể thấy rõ Abdullah đang rất sợ bởi anh ấy đã run đến mức không thể đọc trọn vẹn một câu kinh. हाँ भाई ना है हम अल्फा मलाइकी तुला Và có lẽ cái thứ đen tối bên kia cánh cửa cũng nhận ra điều đó, nên những tiếng gõ vào cửa dồn dập kia trở nên mạnh bạo hơn. मैंने नहीं खोलना इसे। Cho đến khi vượt quá sức chịu đựng của Abdullah, anh đã lao nhanh đến cánh cửa và mở tung nó ra. Rõ ràng bên kia cánh cửa không có ai cả. Lần chạm trán cuối cùng này cho đến nay, anh ta không còn trải qua những điều đáng sợ tương tự nữa. Trong số các bạn đã có ai không may gặp phải trường hợp giống như Abdullah chưa? Gần đây trên nền tảng Reddit đang lan truyền một video được cho là có liên quan đến huyền bí. Người chia sẻ cảnh quay nói rằng lý do anh muốn tìm ra câu trả lời cho các sự kiện không thể giải thích kia. Anh cho biết vào một đêm khuya khoảng hơn 2 giờ sáng, anh có đi ra ngoài bỏ rác và vô tình lúc này mắt anh nhìn thấy một sự xuất hiện kỳ lạ của một người mà với anh ta nó vô cùng bất thường vì dáng người đó đứng lặng yên một chỗ rất lâu. Vô cùng tò mò về dáng người bí ẩn này nên ngay khi vào nhà, anh ta đã nhanh chóng kiểm tra cảnh quay từ camera an ninh. Người đàn ông đã sửng sốt khi nhìn thấy sự việc xảy ra đã vượt quá sức tưởng tượng của anh. Xem nha. Khi đó ngay ở góc trái khung hình, bạn sẽ có thể thấy rõ một dáng người đang từ từ hiện ra. Và đúng như những gì người đàn ông nói, dáng người bí ẩn đó chỉ đứng lặng yên, không có bất cứ một cử chỉ hành động nào. Mãi cho đến một lúc sau, nó mới di chuyển khuất tầm nhìn camera. Không riêng gì người đàn ông mà bây giờ ngay cả những người đã xem qua video này, họ cũng không thể giải thích được bóng đèn bí ẩn kia là người hay một thứ có liên quan đến siêu nhiên huyền bí và vì sao lại có cái hiện tượng rợn người như thế. No.